Khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi. Kính chào quý khách. Chiều hôm nay Quang Minh đang có mặt ở khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi. Ở đây là địa đạo Bến Dược nha quý vị. Củ Chi có hai cái địa đạo, một là địa đạo Bến Dược này và thứ hai là địa đạo Bến Đình, nằm trên mặt tiền đường tỉnh lộ 15 của xã Nhuận Đức. Ở đây là xã Phú Mỹ Hưng. Khu di tích là lịch sử Bến Dược địa đạo Củ Chi thì ở xã Phú Mỹ Hưng, còn địa đạo Bến Đình là ở xã Nhuận Đức. Hôm nay là ngày 1 tháng 5, ngày quốc tế lao động. Ngày hôm qua thì ngày 30 tháng 4, kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, một ngày rất trọng đại và rất là ý nghĩa của người dân cả nước. Chiều hôm nay thì tại địa đạo Bến Dược này có khá là nhiều khách trong và ngoài nước tham quan khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi này. Mình hôm nay cũng như mọi người đi tham quan cái khu di tích lịch sử này, tiện đây cũng review toàn cảnh khu di tích lịch sử này cho quý vị các anh chị mình ai có chưa có một lần đến đây thì mình trải nghiệm cùng Quang Minh nha. 50 năm nè, cái logo của các bạn là 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước. Chào mừng đại biểu, chào mừng đoàn đại biểu cán bộ chiến sĩ và những người trực tiếp tham gia làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975. Các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương đến thăm thành phố Hồ Chí Minh nhân kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2025. Rất đông khách tham quan du lịch trong và ngoài nước đến tham quan du lịch trong cái ngày hôm nay quý vị. Ngày hôm qua 30 tháng 4 thì cũng khá là đông. Một chiếc máy bay này, máy bay trực thăng ha. Ủa, phải trực thăng không? Khá là rộng. Máy bay này, trực thăng này trong quá khứ bây giờ còn cái phần thân. Và đây là một chiếc gì mang số hiệu 005 này. Khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi này nó khá là rộng nha quý vị. Mình đi tham quan hết một vòng cho quý vị các anh chị mình xem, mình khám phá cái khu di tích lịch sử này. Pháo 155 mm, xuất xứ Mỹ, sản xuất năm 1942. Xuất xứ Mỹ. Loại pháo là bắn thẳng và bắn vòng cầu, chiều dài là 7.200 mm. Nòng pháo sản xuất Mỹ. Một nòng, hai nòng, ba nòng, bốn nòng, 5 nòng pháo. Mình đang di chuyển vào cái khu bên trong kia.
Hello. Hiện tại bây giờ là 4 giờ chiều quý vị. Cho nên là cái lượng khách tham quan buổi sáng thì nó đông hơn buổi chiều. Khu trong đây rất là đẹp ha. Tượng đài Bác Hồ. Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ai yêu miền Nam như tấm lòng của bác, có mối tình nào mà thủy chung mà son sắc, như tấm lòng của bác hướng về miền Nam. Bao núi bao sông bấy nghĩa bấy tình, bao núi bao sông bấy nghĩa bấy tình. Ai yêu miền Nam như tấm lòng miền Bắc. Chủ tịch Hồ Chí Minh sống mãi trong sự nghiệp của dân tộc Việt Nam. Tượng đài Bác Hồ. Đời đời nhớ ơn bác. Còn mình đứng trước cái tượng đài của bác thì một cái cảm xúc cũng rất là khó tả, là rưng rưng nước mắt đó quý vị. Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh lễ khánh thành không gian văn hóa và tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, Củ Chi ngày 26 tháng 4 năm 2025. Đây là tượng đài của bác là mới khánh thành ngày 26 tháng 4 vậy, mới đây luôn. Rất nhiều khách tham quan du lịch đến đây và thắp cho bác một nén hương để tưởng nhớ cái công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, sống mãi trong lòng nhân dân người Việt Nam chúng ta. Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại. Những hình ảnh quý vị đang xem là tượng đài của bác. Còn mình hiện nay đi đó là quay ngược nắng, cho nên nó không có được đẹp lắm. Nếu mà buổi sáng thì quay cái tượng đài của bác nó đẹp hơn. Sau tượng đài của bác thì cái hồ phun nước khá là đẹp ha. Rất là rộng. Còn cái khu bên kia là khu xuống đường hầm. Nếu quý vị tí nữa con mình sẽ review cái khu đường hầm cho quý vị các anh chị mình xem. Bên đây có mấy chiếc máy bay nữa đây. MiG-17 máy bay. Những chiếc máy bay này mà làm nên lịch sử. MiG-17 và một chiếc bên kia là MiG-21.
Chiếc này là MiG 21. Sáu một bảy ba. Những cái ảnh kỷ niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh với cách mạng. Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo phong trào cách mạng tiến tới tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945. Những hoạt động của bác. Chủ tịch Hồ Chí Minh với đồng bào chiến sĩ miền Nam. Những cái tấm ảnh này lưu lại những cái kỷ niệm vô cùng quý giá về Bác Hồ. Chủ tịch Hồ Chí Minh với các anh hùng dũng sĩ miền Nam ra thăm miền Bắc ngày 28 tháng 2 năm 1969. Trước lúc bác đi xa. Tiếp theo Quang Minh xin mời toàn thể quý vị các anh chị cùng vào tham quan cái nhà trưng bày sa bàn trận càn Seraphat bắt đầu từ ngày 8 đến ngày 26 tháng 1 năm 1967 là cuộc hành quân quy mô lớn thứ hai trong đợt phản công chiến lược của Mỹ mùa khô năm 1966 đến năm 1967 vào vùng Tam Giác Sắt là Bến Xúc, Củ Chi và huyện Bến Cát của tỉnh Bình Dương bây giờ. Nhà trưng bày này đã tái hiện lại toàn bộ diễn biến trong trận càn quét Seraphat của năm 1967. Nhưng mọi cố gắng và nỗ lực của Mỹ đã bị thất bại thảm hại trước sự lãnh đạo tài tình của Đảng, sự đoàn kết tài trí thông minh và quyết tâm giải phóng miền Nam thống nhất đất nước của quân và nhân ta. Sài Gòn gia định là trung tâm của tập đoàn quân sự Mỹ Ngụy. Năm 1965, Mỹ bắt đầu đổ bộ quân Việt Chinh vào miền Nam Việt Nam, tiến hành chiến lược chiến tranh cục bộ với âm mưu thắng lợi, bình định và tiền diệt nhằm triệt phá toàn bộ các lực lượng cách mạng của ta. Trên các chiến trường miền Nam, phong trào nhiệt liệt của quân và dân ta ngày càng nâng cao, làm cho kẻ địch bị lúng túng và thua đau. Sau những bất ngờ được phát hiện ra, các lực lượng chiến đấu của ta đã xuất phát từ trong lòng đất và các chiến hào. Chúng quyết tâm phá hủy địa đạo, đánh bật lực lượng cách mạng ra xa, tạo hành lang an toàn bảo vệ Sài Gòn. Cuộc hành quân lên hồi đầu năm 1966 nhằm bình định phá nát địa đạo Củ Chi bị thất bại, vùng chiến sự phía Bắc ngày càng uy hiếp trực tiếp Sài Gòn. Nhận rõ tầm quan trọng chiến lược của lá chắn vùng Tây Bắc Sài Gòn, đầu năm 1967, các chuyên gia quân sự sừng sỏ nhất của Mỹ sau khi nghiên cứu kỹ đã lần lượt đặt ra kế hoạch mở trận càn trên vùng Tây Bắc mang tên Seraphat vào vùng Tam Giác Sắt. Đó là cuộc hành quân bóc vỏ trái đất nhằm tiêu diệt cơ quan lãnh đạo trung ương của miền Nam và phá hủy bộ chỉ huy quân khu Sài Gòn gia đình và các đơn vị của ta, phá hủy vùng căn cứ và hệ thống địa đạo Tây Nam Bến Cát và địa đạo Củ Chi, xuất dân nơi khác biến vùng này thành khu tự do hủy diệt. Đối với ta, vùng Tam Giác Sắt bao gồm bàn gai của hai tỉnh Bình Dương, Tây Ninh và Sài Gòn gia đình, có địa thế quân sự thuận lợi, hệ thống địa đạo nhiều tầng, nhiều lớp, nhiều ngõ ngách như mạng nhện, kéo dài hàng trăm cây số, nối thông với các nơi trong lòng đất. Lòng dân sâu sắc tin tưởng vào sự thắng lợi tất yếu của cách mạng với khẩu hiệu một đất không đi, một lý không rời, quyết tâm bám đất giữ làng. Bộ đội dân quân trí thức, cơ quan dân chính đảng cùng với nhân dân ra sức thi đua làm địa đạo chiến hào công sự ấp xã chiến đấu, vừa phát triển chiến tranh lương thực, dũng cảm vượt địch bằng những vũ khí sáng tạo như hầm trong hố đen, bình trái, bình gạt, thành hành phần lai diệt Mỹ.
Mỗi người dân, mỗi địa đạo đã thành một pháo đài đánh đập, tạo ra hậu cứ cho ý thức là nơi thiết lập sở chỉ huy và hướng hậu cần, được gọi là phù đệm để tạo thành thế trận vững chắc, bao vây, tấn công, tiêu hao tiêu diệt kẻ thù. Vùng tam giác sắt rộng chừng 170 km2 được xác định 3 đỉnh của tam giác gồm núi Cát, núi Sút và nơi hợp lưu giữa sông Sài Gòn và sông Thị Tính Phú Cường. Trên thực tế thì trận càn Seraphos đánh phá ở Củ Chi cả một vùng rộng lớn. So với cuộc hành quân của Mỹ vào tháng 10 năm 1966, ở vùng này thì cuộc hành quân vào tam giác sắt có quy mô lớn hơn nhiều lần, lực lượng huy động lên tới 23 của đoàn chiến đấu gồm cả Mỹ lẫn Ngụy. Không kể lực lượng chi viện thì số quân lên đến 30.000 quân, trong đó có 15 vị đoàn Mỹ. Cậy vào sức mạnh quân sự của khí tối tân và bất chấp những mưu đoàn nhà nghề, nên đã sử dụng sức mạnh không năm rồi mới tới chiến lược P-52 đại hãng và các máy bay chiến lược F-4, F-5 trực thăng pháo binh ném bom bắn phá ngày đêm kết hợp với đội quân phản thủy quân tinh nhuệ thiện chiến. Trong cuộc hành quân Seraphos được lấy con mắt làm hướng tiến hành chủ yếu do sức mạnh của số lượng của Mỹ và sức mạnh năng Mỹ đã theo tiến trình chủ yếu là đối quan tương lai do sức mạnh đội quân cơ đối 25 Mỹ và lực lượng Mỹ đã nhiều. Còn kết hợp đôi mắt do lực lượng Mỹ ở hướng vào này và hướng Tây do chiến khu trải mạng của chiến khu Hậu Nghĩa đảm nhiệm. Hướng Nam hai bờ theo sông Sài Gòn phát triển quân vũ khí do lực lượng Mỹ đảm nhiệm. Trận càn quét này Mỹ chỉ làm hướng tiến quân bên đông sông giống như cái ghe ở bên tây sông là cái núi dán xuống đồng chiến bại kẹp chết để quân ta ở giữa nhằm mệnh cho vùng tam giác sắt với tất cả sức mạnh của hành quân tối đa. Đúng 19 giờ ngày 8 tháng 1 năm 1967, Mỹ bắt đầu mở màn cuộc hành quân Seraphos, được trận địa pháo được bắn cơ bản.
Rồi tăng lên. Xin nhận đôi chút tưởng niệm đời đời ghi nhớ biết ơn và tôn vinh đồng bào cán bộ chiến sĩ đã anh dũng hy sinh để thành độc lập tự do cho thống nhất tổ quốc. Chiến thắng của quân và dân được thành danh sách là một bản hùng ca hoành tráng của cuộc chiến tranh nhân dân. Toàn dân toàn diện được thế trợ lòng nhau là những trụ sáng ngời của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam, là ý chí khi tham gia vào một cách thành lập càng thắng hơn để Việt Nam đánh bại chiến lược chiến tranh của bộ Mỹ, là niềm tự hào của cả nước và cái danh là tiêu thụ hòa bình trên toàn thế giới.